Em xuống buôn thôi. Chắc không lên được rồi. Đây chắc không lên được rồi. Lên gọi chị lên về vụ kéo thôi. Alo chị Vân à? Vâng, chị ở nhà không nhờ? Dạ vâng, chị ơi chị đánh xe về kéo. Chị à, chị đánh xe chị về kéo con xe của em lên đấy. Dạ vâng, em ở khu Bản Chúa này ạ. Vâng, vâng, vâng. Ok ok chị về kéo em ạ. Vâng vâng. Xe bị làm sao em? Đấy chị ạ. Này em lùi nó bị rơi xuống đây. Cái này không lên được nữa hả em? Không chị ạ. Mà cái chỗ kia bùn quá nhỉ? Dạ vâng. Ý, xe còn nổ được không? Nghĩa là đấy em đạp không thấy lên chị ạ. Đạp không lên nữa à? Vâng, chắc kéo về sửa hộ em. Ừ. Nào, hai, ba. Anh vào. Không lên Cái này được không rồi. được rồi. Cái này chắc phải lấy xe kéo rồi. Rồi, cái này chắc không lên được rồi. Cái này phải lấy xe kéo. Vâng. Em đi lên ngồi đây lái cho chị lấy xe kéo nhé. Dạ Đây vâng. chị lùi xe nữa.
chị xem chỗ máy này hộ em nhé. Xem chỗ máy này. Chỗ dây điện này hộ em nhé. Chỗ máy này. Chắc nó bị đứt chỗ nào. Sau này. Ok, Dạ em vâng. đi làm gì cứ làm đi. Xong khi nào xong rồi chị khác gọi nhé. Dạ vâng. Thế chị cứ làm nhé. Rồi ok Dạ ok. vâng. Khi nào xong chị khác gọi. Dạ vâng.
chị sửa xong rồi. Em sang đây lấy xe hộ chị với nhá. Sang luôn nhá. Ok nhá. Xe xong rồi em ơi. Dạ vâng. Em lên thử xe đi. Tiền này gì?